bây giờ mỗi người chúng ta lắng lòng về ba ngôi Đức Chúa Trời trong ít giây phút đầu tiên để cầu xin Ngài tể trị ban phước cho chúng ta trong suốt chương trình thờ phượng Chúa được vinh hiển danh của Ngài. Sau đó xin kính mời chấp sự Nguyễn Mậu Thiện và ban thờ phượng bước ra đây để chúng ta bắt đầu chương trình. Xin trân trọng kính chào quý mục sư, ban chấp sự và cùng toàn thể hội thánh. Thật cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã gìn giữ chúng ta một tuần qua được mọi sự bình an, để giờ đây chúng ta có cơ hội được ra mắt Chúa tại đền thánh của Ngài. Trong không khí hân hoan chào đón mùa Giáng sinh, chúng ta cùng nhau nhớ lại tình yêu lớn lao của Đức Chúa Trời đã ban con một Ngài giáng thế để cứu chuộc nhân loại. Nguyện xin mùa Giáng sinh này sẽ là thời điểm để mỗi chúng ta được thêm sức kinh nghiệm tình yêu và sự bình an của Chúa một cách sâu sắc hơn. Và thời gian này tôi xin kính mời Thánh đồng đứng lên và cùng tôn vinh Chúa bài thánh ca số 27, Đấng ngồi trên ngôi. Chúa trong Kinh Thánh sách Thi Thiên đoạn 57 từ câu 1 đến câu 3 có chép: Đức Chúa Trời ơi, xin thương xót tôi, xin thương xót tôi, vì linh hồn tôi nương náu nơi Chúa. Phải tôi nương náu mình dưới bóng cánh của Chúa, cho đến chừng tai họa đã qua. Tôi sẽ kêu cầu Đức Chúa Trời chí cao, tức là Đức Chúa Trời làm thành mọi việc cho tôi. Lúc kẻ muốn ăn nuốt tôi làm sỉ nhục, thì Ngài sẽ từ trời sai ơn cứu tôi. Psalm 57, 1-3. Be merciful to me, O God, be merciful to me. For in you my soul takes refuge. In the shadow of your wings I will take refuge, till the storms of destruction pass by. I cry out to God Most High, to God who fulfills his purpose for me. He will send from heaven and save me. He will put to shame him who trembles on me. God will send out his steadfast love and his faithfulness. Giờ đây kính mời Thánh cùng tiếp tục dâng lên Chúa lời ngợi khen với ban hát thờ phượng. In the book of Isaiah, chapter 9, verse 6, it reads, For to us a child is born, to us a son is given, and the government shall be upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Let us take this time and come to worship as we celebrate the coming of the Christ, our King. Our Lord and our God, what child is this? It is the one who has come to deliver us, the one who has come to save us. Please join us in worship as we come to sing, What Child Is This? Sông núi
As I was preparing to help lead worship today, God put this question on my heart. Why do we sing, O come, Emmanuel, during Christmas, a season when we celebrate that Jesus has already come into our world and has already given us salvation through his death on the cross? In reflecting on this question, I was reminded of the dual nature of Christmas. It is not only a time to remember and rejoice in Christ's birth, but also to prepare for and look forward to his second and final coming. Paul writes in Hebrews 9, verse 28 that, quote, Christ, having been offered once to bear the sins of many, will appear a second time, not to deal with sin, but to save those who are eagerly waiting for him. Therefore, as we sing this hymn, let us eagerly look forward to the day that Jesus will return, restore all creation, and have ultimate victory over sin and death, trusting in the God who faithfully kept his promise of bringing Emmanuel as the light of salvation to Israel and to all the nations many years ago.
Chúa mới không phải ta. Ngày hôm nay Ngài ban phước tươi mới. Chúa cùng đi với tôi, trên đường đời tâm tôi mình buồn. Ta thấy ơn Chúa dòng dòng vô biên, Ngài luôn luôn mở lối cho tôi. Chúa là đấng giá trao, Chúa tôi cần mỗi bước bên Ngài. Bằng tình yêu với năng lực tươi mới, Ngài luôn luôn mở lối, Ngài đem dẫn dắt tôi. Thì giờ này xin kính mời mục sư quản nhiệm Vi Tuấn Cường cầu nguyện khai lễ. Hallelujah, chúng con lớn tiếng ngợi khen ba ngôi Đức Chúa Trời vì chương trình cứu rỗi diệu kỳ của Ngài qua cứu Chúa Giêsu Christ. Vì tình thương mà Cha đã ban Chúa Khải Giêsu đến dương trần, giáng sinh nơi máng cỏ đen hèn để cùng chia sẻ kiếp con người, và để cuối cùng Ngài đã chết trên thập tự giá để cứu chuộc chúng con khỏi ác phạt của tội lỗi. Ban cho chúng con là những người đã tin nhận Ngài, được trở nên con yêu dấu của Chúa, được hưởng sự sống đời đời, được ở trong sự chăm sóc của Chúa, thật như danh xưng của Ngài là Emmanuel, Đức Chúa Trời luôn ở cùng chúng con, để dạy dỗ, nâng đỡ, gìn giữ chúng con, để buổi sáng hôm nay chúng con được tề tụ ở trong thánh đường với sự hiện diện của Chúa, cùng thờ phượng Ngài, chúc tụng danh thánh của Chúa. Lòng chúng con thật tạ ơn Ngài. Trong những ngày chúng con hướng về kỷ niệm của Chúa Giêsu năm xưa giáng trần, nguyện xin Chúa hiện diện, tể trị và ban phước ở trên thì giờ thờ phượng của chúng con, từ tiết mục đầu cho đến tiết mục cuối cùng. Xin ban ơn cho mỗi người dự phần trong chương trình, từ ban hát thờ phượng, ban đàn, ban âm thanh, ban ca ngợi Chúa, người hướng dẫn chương trình là chấp sự Nguyễn Quang Thiện, và đặc biệt là Chúa sức giàu trên mục sư Gilbert. Được ơn của Chúa, được sự thánh linh của Ngài hướng dẫn trong sự dẫn dắt của Chúa để ban phát lời của Ngài. Chúng con tạ ơn Chúa nhiều lắm. Chúa cũng ban cho chấp sự Nguyễn Bảo Long trong sự thông dịch được suôn sẻ, để những người nghe tiếng Anh được hiểu được sứ điệp của Ngài, để mỗi người chúng con đều nhận được lời của Chúa, hầu cho chúng con hiểu và chúng con làm theo, nhất là chúng con sống làm vinh hiển danh của Ngài. Hầu cho qua buổi lễ Giáng sinh năm nay sẽ không trôi qua như thường lệ hàng năm, nhưng mỗi người chúng con sẽ kinh nghiệm Chúa một cách mới mẻ và sống cho Chúa càng hơn. Chúng con thật tạ ơn Ngài. Và chúng con cũng xin tình yêu của Hài Nhi Thánh Chúa Giêsu năm xưa sẽ ở cùng trên mỗi người chúng con, an ủi, nâng đỡ, chữa lành những ai đang mệt mỏi, ngã lòng vì bệnh tật, những sự mất mát ở trong gia đình, những sự khó khăn ở trong cuộc sống, để chúng con có thể đón một mùa Giáng sinh bình an, phước hạnh, vui mừng và tình yêu mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng con. Chúng con tạ ơn Chúa nhiều lắm. Một lần nữa chúng con dâng thì giờ thờ phượng buổi sáng hôm nay trong bàn tay yêu thương của Chúa. Bởi trong lòng chúng con biết ơn Chúa vì sự giáng sinh của Ngài. Nguyện Đức Chúa Trời ba ngôi sẽ được vinh hiển qua sự thờ phượng của chúng con. Chúng con tạ ơn Chúa và cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Kính mời Thánh chúng ta cùng ngồi. Giờ đây chúng ta sẽ đọc lời Chúa theo thể đối đáp bài số 37 với tựa đề Chúa Giáng sinh. Tôi xin phép đọc trước một câu và Hội Thánh đọc chung câu kế tiếp. At this time we will read responsive reading number 37. I will read in Vietnamese and you can follow along in English. Tôi xin phép được khởi sự. Lúc ấy, Caesar Augustus ra chiếu chỉ phải lập sổ dân trong cả thiên hạ. Vì Joseph là dòng dõi nhà David, cho nên cũng từ thành Nazareth xứ Galilee lên thành David gọi là Bethlehem xứ Jude. Đang khi hai người ở nơi đó thì ngày sinh đẻ của Mary đã đến. Vả
Cũng trong miền đó có mấy kẻ chăn chiên trú ngoài đồng, thức đêm canh giữ bầy chiên. Thiên sứ bèn phán rằng: đừng sợ chi, vì này ta báo cho các ngươi một tin lành, sẽ là một sự vui mừng lớn cho muôn dân. Này là dấu cho các ngươi nhìn nhận Ngài, các ngươi sẽ gặp một con trẻ bọc bằng khăn nằm trong máng cỏ. Sáng danh Chúa trên các tầng trời rất cao, bình an dưới đất, ân trạch cho loài người. Vậy họ vội vàng đi đến đó, thấy Mary, Joseph và thấy con trẻ nằm trong máng cỏ. Ai nấy nghe chuyện bọn chăn chiên nói đều lấy làm lạ. Bọn chăn chiên trở về làm sáng danh và ngợi khen Đức Chúa Trời về mọi điều mình đã nghe và thấy, y như lời đã bảo trước cùng mình. Mà hỏi rằng vua dân Juda mới sinh tại đâu, vì chúng ta đã thấy ngôi sao Ngài bên đông phương nên đến đặng thờ lạy Ngài. Và sự giờ này ban lão niên cũng sẽ có một bài hát dâng lên cho Chúa với tựa đề Ngợi Con Thánh. Kính mời. Con thánh
Amen. Tạ ơn Chúa cho chúng ta được nghe một bài hát thật ý nghĩa từ ban lão niên nói lên sự thương xót của Ngài. Chúa đã lìa ngôi báu và xuống trần gian để cứu vớt tội nhân những người chúng ta. Và để tiếp tục chương trình, chúng ta sẽ được lắng nghe một bản hòa tấu do Timothy, Christine và Nathan dâng lên cho Chúa với tựa đề Carol of the Bells and God Rest Ye Merry Gentlemen.
Amen, cảm tạ Chúa. Và giờ đây chúng ta sẽ tiếp tục thờ phượng Chúa qua sự dâng hiến. Xin hội thánh cùng tôn vinh Chúa bài thánh ca số 64. Thiên binh vang tiếng hát. Chúng ta sẽ hát câu 1, câu 2 tiếng Việt đàn dạo và hát câu 1 tiếng Anh. At this time we were going to take offering. We will sing hymn number 64, Hark the Herald Angel Sings. We will sing verse 1 and 2 in Vietnamese and verse 1 in English. Xanh trên đất bình an ơn tràn ban khắp cả Chúa và người đôi bên thuận hòa khắp đất hát Hallelujah suốt cả cõi trời cung hoan ca đất sự thánh nguyên ca dòng êm mừng Christ giáng tại Bethlehem ca Chúa trần đêm nay địa thiên bên thờ vua chân ngôi cứu Chúa Christ xuống sân vô đôi đồng trên xưa hoài thai thanh tưทั้งloài người bao năm đợi chờ dẫu Chúa có hình thế như ta vẫn chiếu sáng thần thánh như Cha Chúa luôn ngự bên thật rõ Chúa Emmanuel ca Chúa ý khúc ca diệu thay mừng Chúa đến trần gian này. Xin mời quý hội thánh đồng đứng lên và chúng ta sẽ hát câu tiếng Anh. Thánh cùng hiệp ý với tôi trong lời cầu nguyện. Kính lạy Chúa Giêsu là Cha nhân từ của chúng con xin cảm tạ Ngài vì bao nhiêu ân lành Ngài đã ban cho đời sống chúng con. Giờ đây chúng con có số tiền dâng, xin Chúa Ngài vui lòng nhận lấy và cho chúng con có sự khôn ngoan để sử dụng số tiền này làm ích cho công việc nhà Chúa. Sau thời giờ này chúng con cũng sẽ nghe sứ điệp lời Chúa qua đầy tớ Chúa là mục sư Gilbert Seneza. Xin Chúa ban cho ông đầy dạy Đức Thánh Linh có sự khôn ngoan rao giảng lời Chúa nhằm chạm đến mỗi tấm lòng của chúng con và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Dear Heavenly Father, we give thanks to you to the countless blessing that you have bestowed upon our lives. At this moment, we have an offering. May you accept it and grant us the wisdom to use the money wisely for your work and for your kingdom. After this, we will listen to your word through your servant, Pastor Gilbert Seneza. May you fill him with the Holy Spirit, granting him the wisdom to proclaim your word in a way that touches each of our heart. And I pray everything in Jesus' name. Amen. Xin mời quý hội thánh đồng ngồi. Tôi xin phép được đọc lời Chúa trong sách Luca đoạn 1 từ câu 31 đến câu 33 và sách Thessalonica nhì đoạn 1 câu 7 đến câu 8 và đoạn 2 từ câu 1 đến câu 4. Này, ngươi sẽ chịu thai và sanh một con trai mà đặt tên là Giêsu. Con trai ấy sẽ nên tôn trọng, được xưng là con của Đấng rất cao, và Chúa là Đức Chúa Trời sẽ ban cho Ngài ngôi David là tổ phụ. Ngài sẽ trị vì đời đời nhà Gia-cốp nước Ngài vô cùng. Và cho anh em là chịu khổ, được nghỉ ngơi với chúng tôi trong khi Đức Chúa Giêsu từ trời hiện đến với các thiên sứ của quyền phép Ngài,
giữa ngọn lửa hừng, báo thù những kẻ chẳng hề nhận biết Đức Chúa Trời và không vâng phục tin lành của Đức Chúa Giêsu Christ chúng ta. Luận về sự đến của Đức Chúa Giêsu Christ chúng ta và về sự chúng ta hội hiệp cùng Ngài, thì hỡi anh em xin chớ vội bối rối và kinh hoàng, hoặc bởi thần cảm giả mạo, hoặc bởi lời nói, hay là bởi bức thơ nào tựa như chúng tôi đã gửi mà nói rằng ngày Chúa gần đến. Mặc ai dùng cách nào cũng đừng để họ lừa dối mình, vì phải có sự bỏ đạo đến trước và có người tội ác, con của sự hư mất hiện ra, tức là kẻ đối địch tôn mình lên trên mọi sự mà người ta xưng là Đức Chúa Trời hoặc người ta thờ lạy, rất đổi ngồi trong đền Đức Chúa Trời, chính mình tự xưng là Đức Chúa Trời. Xin kính mời mục sư Gilbert Seneza. At this time I would like to invite Pastor Gilbert Seneza. Good morning. Chào buổi sáng. Chúc Giáng sinh vui vẻ. Merry Christmas to all. If you want to speak in the Filipino language, good morning, I just would like to say, what is good morning in Filipino? Magandang umaga. Magandang umaga. Ciao boy-san. Okay? Next, Merry Christmas. If you want to speak in the Filipino, especially around here in the valley, Maligayang Pasko. Maligayang Pasko. Chok Yang Sen Boy There. That's Merry Christmas to all. This sermon talks about the finale of the story of Christmas. Each one of us are all excited. What will be the end of the story of Christmas? At Christmas, we celebrate the birth of Jesus, who came to this earth to save from our sins. But the story of Christmas is not complete, fulfilled, or consummate without the second coming of Jesus Christ. Nathan told us that, O come, Emmanuel. The message of that song relates to the second coming of Jesus Christ. When he was born, we never saw his face. Only the angels, the shepherds, the magi's, and others. But on the second coming, all the eyes can see him face to face. The best is yet to come. The best is yet to come. The story of Christmas is not finished. It's not done. It's not concluded until Jesus comes again. Let us think it over. The first coming of Jesus and his second coming are linked together. This is the first coming, the time of his birth, and then this is the second coming. Link it together, tied it together
They're connected. In Luke chapter 1, verses 31 to 33, it speaks not only of the Jesus who redeemed, but also of the Jesus who reigned. In Revelation chapter 11, verse 15b, it says, "The kingdom of the world has become the kingdom of the Lord, and of his Christ, and he shall reign forever and ever." On his first coming, in Mark chapter 10, verse 45, it says, "For the Son of Man didn't came to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many." The most glorious fact of the past is that Jesus came for the first time. And the most glorious fact of the future is that Jesus is coming again. And one sure hope of this world is the second coming of Jesus Christ. And there is going to be a glorious contrast. The first time Jesus came to die in the sinner's place. When Jesus comes again, he executes judgment upon those who refuse such love offered. Jesus, the first time, he was the messenger of love. When Jesus comes again, he is coming again in vengeance. He avenges as a righteous judge. Jesus first, when he came, in the greatest humility. Jesus coming again as the King of Kings and the Lords of Lords. That's the time that we can see the glorious face and the glorious power of Jesus. When Jesus came the first time, he came as a lowly Nazarene. He was born in Bethlehem. He grew up in Nazareth. The town of Nazareth was a second-class town. Second-class citizen, the people there. When Jesus comes again, he is coming as the one who will rule and reign over the earth. And Jesus came the first time. He was despised, rejected by men. And when Jesus comes again, he is going to be glorified and to be admired in all people who believe, such as us. That's the finale. And I just would like to say the ultimate purpose of Jesus coming, first, is to complete the salvation of his people. Now we agonize and we have pain. We have a lot of struggle for us to continue and for us to endure hardships and even troubles in life. But when he comes, he wants to complete everything what he promised. In Hebrews chapter 9, verse 8, so Christ, having been offered once to bear the sins of many, will appear the second time, not to deal with sin, but to save to those who eagerly waiting for him. Next, the second ultimate purpose of his coming is to be glorified in his sense. All of us, you and I, will glorify Christ. Now is the time, if you do not know how to glorify God, how to praise his name, it's a time to learn and it's a time to do it.
in 1 Thessalonians chapter 1 verse 10, on the day he comes to be glorified in his holy people and to be marveled at among those who have believed. And this includes you because you believe our testimony to you. You and I will glorify Christ. This morning, there are three kinds or three attitudes that we need to possess while waiting the finale of the glorious story of Jesus Christ, that ought to give us a good cheer, great joy, hopefulness, delight, comfort, encouragement, and even victory. The first important attitude while waiting the finale story of Jesus Christ, that is his second coming, is this: we should not be troubled. In 2 Thessalonians chapter 1, verses 6 to 7, Apostle Paul encourages the Thessalonians to persevere through their trials by reminding them that God's judgment is just, and he will repay those who trouble them. In verses 4 to 6, it says, this is why we brag about you all of God's churches. We tell them how patient you are and how you keep of having faith even though you are going through a lot of trouble and suffering. Yes, this is the reality of a Christian life. We are not immune of any trouble and even suffering. Even you are a medical doctor. Even you are a nurse. Even you are rich or you are poor. We are not immune of any life or physical suffering that we have in life. There are three important things that I just would like to emphasize with this. The finale story of Christmas is a rest and relief with us. Why is it that we desire of his coming? Because it's a time that you and I can experience relief and rest. In verse 7, it says, and give relief to you who are troubled, and to us as well. This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven. You see? We are to be at ease. And we are going to quit all our worriness in life. This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven. The ultimate purpose of God's judgments is to rectify and turn things around, whatever injustice we experience. When Jesus comes again, he is the executor of judgment. There will be a spectacular appearance from heaven with angels in blazing fire. That's the finale story of Christmas. You see, a blazing fire with powerful angels together with him, and we can see him face to face when he revealed. Who will rebuild him first? The heaven itself. God the Father. Now, let's look around us what's the most people are doing. This world is so dark, gloriously dark, because of sin and unbelief. Our hope is not in politics. That's why the church must be a non-partisan.
because it can cause trouble inside the church. Next, our hope is not in science and technology. Our hope is in Jesus Christ, who is coming again. When we see Jesus, we will wonder at His transforming love, His amazing grace, and His keeping power. The second thing I'd like to emphasize is this. Think about the finale of the Christmas story. Who will be revealed of His coming? In verse 7b, and give relief to you who are troubled. This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven in blazing fire with His powerful angels. We are not looking for some event in history. We are looking for Jesus to be revealed in front of us, before our eyes. We are looking for Jesus to be revealed from heaven. He will be revealed as the Lord Jesus, not a babe in a manger. He's not a babe anymore. Today, how the people treated Jesus. Jesus is despised. He is worthless. People disrespect Him, ignored, undervalued, forgotten, scorned, and even unwelcome. People are rejecting Jesus, mocked, even dishonored. That's the fulfillment in Isaiah 53 verse 3. He was despised and rejected by men, a man of sorrows and acquainted with grief. As one from whom men hide their faces, He was despised, and we esteem Him not. Jesus was rejected and despised for many reasons. Think about this. He had experienced disrespect from His own family. In John 7 verse 5, it says, John says, not even His brothers believed in Him. But we thank God, this church and some Christians all over the world believe in Him. Next, disrespect from the Jewish ruling class or religious leaders. But Jesus is coming as the Lord Jesus to be glorified and admired to people. Now, think about this. For the unsaved, for the unbelieving people, Jesus' coming will strike like a terror in their hearts. For the unsaved and for the unbelieving people, Jesus' coming will strike terror in their hearts. For the saved, Jesus' coming will be glorious. See? It is the Lord Jesus Christ who is coming. Think about of the wonder of His coming. In verse 10 of 2 Thessalonians chapter 1, when He comes on that day to be glorified in His saints and to be marveled, that is admired, feel surprise at among all who believe. You see? There will be a massive nuisance all over the world to glorify Jesus. Question, who will glorify Jesus when He comes? All Jesus' true followers. Jesus will be glorified in the hearts of His faithful followers on the day He returns to earth. There are three remarkable things that I just would like to emphasize is this. We will be wonder at His transforming love. How He did it. When we were sinners,
stubborn, unbelieving people before. But now, He is transforming and changing our lives through His love. Second thing is this: we will wonder at His amazing grace. Jesus will be glorified in all those who believe in Him. And let us put our faith in Jesus, and He will save us and keep us saved. There's a saying, once you save, you eternally saved. Because God has a keeping power. Another one, we will wonder at His keeping power. Of those who put our faith in Jesus, not one will perish. It means that not one is lost. And there is power of His word. Now, there's a sort of reflection in our life today. What makes a people trouble in today's world? The first one is this: financial struggles. Second one is if you experience chronic disease or illness. The third one is relationship issues or relational problems. And the fourth one is religious persecution. That's commonly trouble with people nowadays. We are so thankful that we live here in America, where there is a religious freedom. But in other countries, it's hard. Then what to do in times of troubles? We will have trouble in this life, but we need not to lose our hope on Jesus. He is coming again to give us relief. First thing, what to do in times of troubles? Turn to Jesus in confidence. Next, trust in God. 3, lay down all our cares upon Jesus. Number 4, lean not into your own understanding. Trust Him. The second important attitude is that we should not be deceived. In 2 Thessalonians chapter 2, verses 1 to 4, it says, Paul addresses a misunderstanding the Thessalonians who believed the day of the Lord had already come, likely due to the persecution they were facing. And Paul clarifies that before Christ's return, a significant apostasy and the revelation of the man of lawlessness must occur, assuring them that they should not deceive by such teaching and should remain steadfast or faithful in their faith. Looking at it in here, 2 Thessalonians chapter 2, 1 to 4, it says, concerning the coming of the Lord Jesus Christ and being gathered to Him. What does it say in verse 1? When the coming of the Lord, there will be a worldwide gathering. You see? Have you pictured it out? The Christians of all nations of the world will gather. Then Apostle Paul said, we ask you, brothers and sisters, not to become easily unsettled or alarmed by the teaching allegedly from us, whether by a prophecy or by a word, by mouth, or by letter, asserting that the day of the Lord has come. In verse 3, it says, don't let anyone deceive you
in any way, for that day will not come until the rebellion occurs, and the man of lawlessness is revealed. The question first is this: how is Christ coming? In verse 1, there will be a gathering together. In 1 Thessalonians chapter 5, verse 2, how is Christ coming? He will come to gather us, and then secretly at the time of our rapture, you and I will meet together to Jesus in the air. And when he comes, it is secret. But all our eyes, the believers, can see him. In 1 Thessalonians chapter 5, verse 2, for you yourselves are fully aware that the day of the Lord will come like a thief in the night. Yes, it's true to the unbelieving, but to those who believe and hope in him, even though it is a secret, but at the time when he come, he will reveal unto us. Next, publicly at the revelation. Look at in Revelation chapter 1, verse 7. It says, behold, he is coming with the clouds, and every eye will see him, even those who pierce him, and all the tribes of the earth will wail on account of him. Secret, then public. Publicly to those who believe on him. In verse 3, let no one deceive you. Watch for two events. The great rebellion comes first. The first event that will launch the day of the Lord will be a great rebellion of believers against God. That's what Apostle Paul said. The Greek word for rebellion means apostasy. A revolt or a feeling or a falling away. Since 2009, according to the Urban Ministry Institute, since 2009 until now, based on the statistics, it's about 133 million Christians here in America. But there are only 20% are faithful to the Lord. Thank you so much. God bless you. Apostasy. Falling away. I'm not criticizing to those who are falling away, but I pray for them. Since 2009 until now, the statistics still the same. 1,500 pastors leave the ministry permanently each month in America. Next, 7,000 churches close each year in America. That's falling away. That's apostasy. It's happening here? Yes. 50% of the pastors' marriages end in divorce. Another thing, 90% of pastors said that the hardest thing about the ministry is an uncooperative people.
and 70% of the pastor feel called of God into the ministry when they began. One of the saddest things that I just would like to say with you, that every week in America, more than 50,000 people leave the church and never return. That's the sign that Jesus is almost come to save who will be left. According to the book, The Lost in America, the U.S. is so extensively unchurched that if non-Christian in our land were to form a nation by themselves, it would become the largest mission field in the English-speaking world. If there are 50,000 Christians falling away, leave the church every week, how big is that crowd? That's one thing that we are going to pray hard. That's why we should not be deceived what's going on. Because a lot of denominations now deceiving people. Another one is the revelation of the Antichrist. Before the finale story of Christmas. The second event is this: then the man of lawlessness is revealed, is the son of destruction. Will launch the day of the Lord will be the revelation that the man of lawlessness, the man doomed to destruction, that is the Antichrist himself. He is a man of lawlessness. He will breed rebellion and people pulling away from Christ. And this man, the man of lawlessness, Antichrist, is the one who is an evil world leader. The third thing is this. Before I go in that, I just would like to challenge you as a church. When we experience this environment around us, we must have a strong discernment of ourselves. Is there anybody who would like to deceive you of your faith? Stay away. Christians should be vigilant, alert in studying the Scripture, and discerning the false teaching, particularly those who claim to know the exact time of Christ's return. Some denomination predicted last 2,000 years ago, 2,000. And then the other one, they predicted that by 2025, His return is secret when it comes to time. But when He returns, all people can see Him. That's one thing. Next, we must have a steadfastness in faith. Next, we must focus on living righteously. And the third important attitude is this: we should not be disappointed. We should not be discouraged. In 2 Thessalonians chapter 2, verses 13 to 14, it says, "But we ought always to give you thanks for you, brothers, beloved by the Lord." Apostle Paul said to us, beloved. In other words, begotten. Because God chose you as the first fruits to be saved. Then to this, He called you
through our gospel so that you may obtain the glory of our Lord Jesus Christ. We should not be disappointed. I'd like to emphasize three things here that makes you and I not to be disappointed. In verse 13a is, God has chosen us to be saved. Not to be condemned, not to be judged, but to be saved. Who we are before God's eyes. We are beloved by the Lord. Next, the Lord is bound to save any person who truly believes Him. God does not want us to be judged and condemned and separated from Him. God wants us to live with Him forever and ever. The second thing I'd like to emphasize, not to be disappointed, God has chosen us through His sanctifying work of the Holy Spirit. In verse 13b, the Holy Spirit steers us to respond by coming to Christ. The third thing I'd like to emphasize is this: God has chosen us through belief in the truth. Now, think about this. When He returns, all the believers will gather together throughout the world. From every tribes, from all nations of the world. What are we going to do at this time? You see in verse 14b, verse 14, He called you to this through our gospel, that you might share in the glory of our Lord Jesus Christ. When we look at Him, glorifying and admiring His name, and give all the glory that belongs to Him. Here is the truth. There are 5 wonderful things that make us not to be disappointed when Jesus comes. Note the word glory here in verse 14. Note the phrase, that you might share in the glory of our Lord Jesus Christ. In the Bible, if you want to read the scripture, something that can uplift your heart and your spirit if you are so down. The 5 wonderful things, number 1 is we will be glorified with Christ as an heir of God. In verse 17 of chapter 8 of Romans, and if children, then heirs of God and fellow heirs with Christ, provided we suffer with Him in order that we also be glorified with Him. Not only that we're glorifying Jesus Christ, in return, He will glorify also at us. Every name, every tribes, every nation, God, Jesus knew it. Another thing is this. Why is that why we are not disappointed? We will be glorified by being given a body just like the body of our Lord Jesus Christ. Yes. Look at yourself now. If you are getting older, the glory of yours when you were at the age of 17 and 18, it's gone. But when Jesus comes again here,
I just would like to read in Philippians chapter 3, verses 20 to 21. But our citizenship is in heaven, and from it we await a Savior, the Lord Jesus Christ, who will transform our lowly body to be like His glorious body by the power that enables Him even to the subject of all things to Himself. That kind of body can never experience sickness. A kind of body that is glorified, that never experience anymore with sadness, and everything God will give it. Number 3, we will be glorified with Christ by appearing in the glory of heaven. When Christ, who is your life, appears, then you will also appear with Him in glory. Number 5, we will be glorified with Christ by receiving the light of the glory of God, and we will reign with Him forever and ever. In Revelation chapter 22, verses 4 to 5. Friends, think about this. There was no room for Jesus at the first time He came. No room in the end. The question for all of us is Jesus having room in our hearts today? When Jesus comes again, He is coming as the King of Kings and the Lords of Lords. Question, is Jesus the King into our lives? The finale story of Christmas is this, that Jesus is come again. Jesus came the first Christmas to die for the sinner's place. Jesus is coming on the second Christmas to receive the sinners to Himself. The second coming, Jesus is second coming on the second Christmas to receive the sinner to Himself. Now, our faith looks forward to a crucified Savior. Our love looks upward to a crowned Savior. And our hope looks forward to a coming of our glorious Savior. 3 things that we should not forget. We should not be troubled. We should not be deceived. And we should not be disappointed. And every time I just look at it, when I woke up in the morning, I said, Lord, when are you going to come here? And there's a song entitled No Other Name, written by Dan Nguyen. And the final narration is that, lift up your eyes, church, for the redemption is near. He is the King of Kings and the Lords of Lords. His name is Jesus, is above all other names, here on earth and even in heaven. Let God bless us today, and to God be the glory to all of us. Amen and amen. Let us allow God to let our hearts experience calmness if we are in trouble. Lord, this day, we do ask you, dear Father, to let our troubled life, because of our age, because of our illness,
because of our problems. You are the God who give us relief and rest. And right now, dear Father, no one can deceive us because you are the God whom we can trust in times of trouble. And right now, dear Lord, we do ask you that the power of the Holy Spirit will give us the strength and the comfort in times like this. This season, this is the reason where we celebrate your birth and your coming. This we ask in Christ's name. Amen and amen. Giờ đây sư Trinh được phép thông báo đại diện cho ban chấp hành hội thánh của có giai thông báo. Tại chương trình chúng ta đã có những thông báo. Thứ Tư tuần tới và tuần tới nữa là 25 và 1 tây tháng Giêng, 25 tháng 12, 1 tháng Giêng chúng ta tạm nghỉ thì giờ học kinh thánh và cầu nguyện vì 2 ngày lễ. Thứ Bảy 28 tháng 12 chúng ta sẽ trở lại trong thì giờ cầu nguyện phục hưng bình thường. Trường Chủ nhật chúng ta cũng sẽ tạm nghỉ cho đến Chủ nhật ngày 12 tháng Giêng năm 2025 chúng ta sẽ trở lại học. Chúng ta cảm ơn Chúa vì những gì mà Chúa ban cho hội thánh chúng ta. Cũng như bài kinh thánh hàng tuần thì tuần này và tuần sau chúng ta cũng sẽ tạm nghỉ. Bắt đầu 5 tháng Giêng năm 2025 chúng ta sẽ bắt đầu trở lại ở sách Ê-sai. Sau khi giờ thờ phượng thông công thì chúng ta ca đoàn sẽ tập hợp lại để chúng ta ôn lại 2 bài hát, nhất là bài hát chiều hôm nay chúng ta qua dự phần trong việc thờ phượng Chúa và tôn vinh ở tại ca đoàn GOA nhân kỷ niệm của Chúa Giêsu Giáng sinh. Sau khi giờ thông công, xin kính mời ban chấp hành hội thánh ngồi lại họp khoảng 15 phút, có việc có cần. Chúng ta biết rằng chương trình kỷ niệm Giáng sinh của chúng ta vào thứ Ba tới bắt đầu 7:30. Do đó chúng ta nhớ sửa soạn tấm lòng, dành nhiều thời giờ, chẳng những cầu nguyện nhưng mà chúng ta sẽ tham dự chương trình một cách rất là đông đủ. Và cái chứng đạo đơn và thiệp mời còn ngoài bàn. Do đó ai chưa có thể mời thân hữu thì sau khi giờ này chúng ta thể bước ra bàn tiếp tân, nhận những truyền đạo đơn và thiệp mời, chúng ta gửi những thân tín hữu. Nhớ là 7:30 là chương trình chúng ta bắt đầu. Nhắc lại là các đặc trách và các trưởng ban ngành chúng ta nhớ chuẩn bị cái bài tường trình và nộp lại cho tôi để chuẩn bị nhiệm kỳ mới bầu cử vào ngày 12 tháng Giêng năm 2025. Hạn chót là ngày 29 tây để tôi chuẩn bị có thể đóng và tập hồ sơ. Tuần sau chúng ta có thì giờ tri ân nhân sự của hội thánh chúng ta thường năm. Sau thì giờ đó thì chúng ta cũng có thì giờ thông công thật là phước hạnh vì những gì mà Chúa có cho chúng ta công sức trong suốt một năm vừa qua. Giờ này chúng ta cùng nhau đứng lên, chúng ta cùng hát tôn vinh, cầu nguyện tất lễ, sau đó chúng ta sẽ cầu nguyện cho bữa ăn. Tôn vinh chân thật nguồn ơn vô đối, dưới đất chúng sinh tôn mỹ khắp nơi, trời cao cung chung ca ngợi ba ngôi. Chúa Cha cùng con với liên muôn đời. Amen. Nguyện xin Đức Chúa Trời Ba Ngôi, ban tình yêu thương của Đức Chúa Cha, ân điển diệu kỳ của Chúa Giêsu Christ, ân quyền năng và sự thông công của Đức Thánh Linh ở cùng hội thánh của chúng con, để chúng con chẳng những dọn lòng kỷ niệm Chúa Giêsu Giáng sinh, nhưng chúng con cũng chuẩn bị tấm lòng đời sống của chúng con, chuẩn bị ngày Chúa Giêsu Christ chúng con trở lại. Amen. Chúng con tạ ơn Chúa vì thời giờ vừa qua thật sự phước hạnh chúng con được ngồi dưới chân của Chúa để chúng con lắng nghe lời của Ngài, và chúng con cũng được nhận những phần thưởng qua khi giờ học kinh thánh, qua những bài làm kinh thánh suốt một năm vừa qua. Lòng chúng con thật tạ ơn Chúa nhiều lắm. Xin Chúa tiếp tục thăm viếng hội thánh chúng con, đổ đầy ơn phước của Ngài trong năm mới 2025, để hội thánh chúng con càng ngày càng sự nghiệp một, càng ngày càng lớn lên trong lời của Chúa, và sẽ sẵn sàng đứng vào chỗ đứng của mình, phục vụ nhà của Chúa với những ân tứ Chúa ban cho. Chúng con tạ ơn Ngài. Sau giờ này chúng con có giờ thông công trong bàn ăn, xin Chúa
đổ đầy cho chúng con bởi thức ăn Ngài ban cho chúng con. Bởi trong lòng chúng con biết ơn Chúa, qua thì giờ thông công chúng con cùng nhau trò chuyện, khích lệ, yên ủi với nhau để chúng con có thể giữ vững đức tin, thêm lòng yêu mến Chúa để tiếp tục thờ phượng và hầu việc Ngài có kết quả. Chúng con tạ ơn Chúa và cầu nguyện nhận danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Cảm ơn Chúa, cảm ơn Hội Thánh. Chúng ta cùng nhau bước xuống phòng dưới, chúng ta dự tiệc.